rỉ loạt ảnh thời trẻ hiếm hoi của danh ca Hương Lan lần đầu công bố. Vào nghề từ thuở 5 tuổi, dòng ca sinh năm 1956 ghi dấu trong người mộ điệu nhiều thế hệ với khuôn mặt bầu bỉnh, mái tóc xoã ngang vai. Thỏ bé, nữ danh ca đã được gia đưa lên sân khấu. Lớn tí nữa, ba trở thành thiếu nữ có nụ cười lúng liếng khi hát cạnh Thanh Tuyền, Chế Linh, Duy Khánh. Nghe bé, Hương Lan ấn tượng với gương mặt bầu bỉnh, đôi mắt to tròn trong những bức ảnh đen trắng thở thơ ấu của nghệ sĩ Hương Lan và cha, cố nghệ sĩ Hữu Phước. Từ bé, Hương Lan đã được cha dạy hát và cho lên sân khấu. Hương Lan và cố nghệ sĩ Thanh Nga Được cha, nghệ sĩ Hữu Phước dẫn dắt vào nghề từ nhỏ. Hương Lan nhanh chóng chiếm tình cảm của khán giả nhờ chất giọng thanh thoát, vẻ đẹp trong sáng. Báo giới Sài Gòn xưa từng xưng tụng chị là thần đồng. Giữa thập niên 1970, Hương Lan được mời về diễn trong đoàn cải lương Kim Trung. Tại đây, chị thường diễn chung với kép điện trai Chí Tâm, giọng ca trẻ nổi tiếng. Họ được mến mộ khi cùng diễn các vở, Hán đế biệt chiêu quân, cây sầu riêng trổ bông, nắng thu về ngõ trúc. Hương Lan lúc này đã chính mùa về nhan sắc với mái tóc uống bông đặc trưng. Năm 1975, cả hai kết hôn khi Hương Lan mới 19 tuổi. Sau khi định cư ở Pháp và có nhau hai con trai, năm 1982 họ ly dị ở Pháp, Hương Lan tiếp tục biểu diễn theo đuổi dòng nhạc dân ca. Giai đoạn này, phong cách ca sĩ có nét phóng khoáng, tân thời hơn trước với những bộ váy trễ. Thập niên 1990, sau khi kết hôn lần hai với ông Quốc Toản, một kỹ sư hàng không, Hương Lan vẫn miệt mài ra đĩa. Thời điểm này, dân ca trung thành với mốt trang điểm đậm, nhấn vào đôi mắt và chân mày. Hương Lan thường xuất hiện trên các sân khấu với kiểu tóc bóp uống xoăn, đôi mắt to tròn, được chuốt dài phần đuôi. Nhiều nghệ sĩ hải ngoại đánh giá thập niên 1980 là thập niên của Hương Lan trong làng nhạc của cộng đồng người Việt ở nước ngoài khi chị thành công ở lĩnh vực tân nhạc lẫn cổ nhạc. Năm 1996, Hương Lan trở về Việt Nam biểu diễn. Từ đây, ca sĩ gắn bó thường xuyên với mái tóc dài thẳng xõa ngang vai cùng tà áo dài. Sau khi về nước, Hương Lan thường xuyên tham gia các đêm nhạc lớn, chủ yếu hát chung với các nghệ sĩ hoặc là khách mời trong đêm nhạc của đồng nghiệp. Năm 2009, chỉ thực hiện mini show mang tên ân đời một khúc dân ca khác với nhiều ca sĩ hải ngoại hương lan chưa nhận lời làm giám khảo các game show